Đó cũng được á. Ok. Hết pin rồi. 2 pin rồi. Hai pin hả em? Dạ. Để mà nó xài máy rất là nhuyễn nha các bạn. Máy tổng cộng có 6 cánh. Luôn cầm luôn. Được nhiêu lít chú? 20 lít. Ok. Liên tục luôn hả chú? Sạc liên tục luôn, bị máy mình đang làm liên tục.
một tua vậy là quất cục cục chứ đó. Không, cái này tùy theo cách bắt máy tùy theo cách làm. Mỗi lần châm là mình châm được 20 lít nha gia đình. Này xịt 1 hecta là 17.000. Tính ra cũng rất là rẻ chứ không. Em là mỗi lần đều thay pin chứ. Đây rất là đẹp. Xa như con diều hâu ha.
rồi nghe gia đình. Rất là đẹp. Trong hai xuyên không phải ôm bao rồi nhẹ không vậy. Chứ gì hai người mất thời gian. Máy hiệu gì chú? DJI. Cái gì? DJI. DJI à? DJI. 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 Này giờ nhiêu em? Dạ tầm khoảng 500. DJI này tầm khoảng 500 nha gia đình. Đây rất đẹp. Rồi mình lấy tiền game chứ. Trần Hùng cũng kết thúc video tại đây nha. Không quên chúc sức khỏe gia đình. Chúc lại gia đình ngày mới làm việc vui vẻ. Rồi, hello mọi người, chào mọi người đã đến với kênh Trần Hùng Làm Gà nha. Hôm nay em đi ngang thấy mấy anh em đang quay lúa, quay cái bộ phận của máy điều khiển rồi nghe gia đình. Em kia thì nó đang sờ món. Máy nó lớn quá hơi áp tiếng chút xíu. Mình thấy nó bay cũng có gió gì đâu anh, mà sao nghe người ta nói gió quá trời vậy? Nó ăn mình sao? Ăn mình giá sao? 170 một công hả? 1 hectare. 1 hectare hả?